Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tứ Diệu Đệ Con Đường Giải Thoát. Tập 7. Khổ có thật sự chấm dứt được không? Trong tập trước, chúng ta đã làm rõ 3 loại ái và vòng lặp khổ đau mà con người thường bị cuốn vào. Qua đó, chúng ta thấy cách ái vận hành cùng cảm thọ và chấp thủ để liên tục tái tạo khổ trong đời sống. Sau khi đã thấy rõ cách ái vận hành qua 3 hình thức khác nhau và tạo thành một vòng lặp khổ đau liên tục, một câu hỏi then chốt không thể không được đặt ra: liệu vòng lặp ấy có thể chấm dứt hay không? Đức Phật không dừng lại ở việc phân tích nguyên nhân của khổ, mà đưa ra một khẳng định mang tính giải phóng sâu sắc trong diệu đề thứ 3. Khổ có thể chấm dứt. Sự chấm dứt ấy trong Phật giáo được gọi là diệt hay Nirodha. Điều quan trọng cần hiểu ngay từ đầu là diệt không có nghĩa là hủy diệt sự sống, cũng không phải là trốn chạy khỏi thế giới. Diệt là sự chấm dứt của ái, chấp thủ và vô minh, những yếu tố duy trì vòng lặp khổ đau. Khi nguyên nhân không còn, hệ quả tự nhiên cũng chấm dứt. Đây không phải là một niềm tin, mà là một mối quan hệ nhân quả được Đức Phật chỉ ra rất rõ ràng. Niết bàn, trạng thái gắn liền với diệt, thường bị hiểu lầm như một nơi chốn xa xôi, một cõi giới siêu hình chỉ đạt được sau khi chết. Nhưng trong lời dạy của Đức Phật, Niết bàn không phải là một không gian mà là một trạng thái tâm. Đó là trạng thái không còn bị chi phối bởi tham, sân và si, không còn bị lôi kéo bởi ái và chấp thụ, không còn bị đầy đi bởi phản ứng tự động trước cảm thọ. Nói cách khác, Niết bàn là sự tự do khỏi vòng lặp khổ đau. Điều then chốt ở đây là Niết bàn không phải là điều gì được tạo ra, mà là điều được hiển lộ khi những che phủ được tháo gỡ. Khi ái chấm dứt, tâm không còn chạy theo đối tượng để tìm kiếm sự thỏa mãn. Khi chấp thủ chấm dứt, tâm không còn phải bảo vệ hay khẳng định một cái tôi mong manh. Và khi vô minh chấm dứt, tâm thấy rõ các pháp đúng như chúng là vô thường, không thể mang lại sự an ổn tuyệt đối và không có tự ngã. Đức Phật mô tả Niết bàn bằng những phủ định, không phải vì nó trống rỗng, mà vì nó vượt ra ngoài những khái niệm quen thuộc. Niết bàn không sinh, không diệt, không bị điều kiện hóa. Điều này không có nghĩa là con người biến mất hay trở nên vô cảm, mà là tâm không còn bị cuốn theo những động lực tạo khổ. Một người kinh nghiệm Niết bàn vẫn sống, vẫn hành động, vẫn tiếp xúc với thế giới, nhưng không còn bị thế giới ấy chi phối theo cách cũ. Một điểm rất quan trọng cần nhấn mạnh là diệt không phải là một khoảnh khắc huyền nhiễm xảy ra đột ngột, mà là kết quả của một tiến trình chuyển hóa. Mỗi lần ái yếu đi, mỗi lần chấp thủ được nhận diện và buông xuống, khổ giảm bớt. Ngay trong đời sống hàng ngày, khi tâm không phản ứng theo thói quen cũ, khi không còn vội vàng nắm giữ hay loại trừ, ta đã chạm đến một phần của diệt. Chính vì vậy, diệu đề thứ 3 không tách rời đời sống thực tế. Nó không nói về một mục tiêu xa vời dành cho một số ít người đặc biệt, mà khẳng định khả năng giải thoát có mặt trong chính kinh nghiệm hiện tại. Khi vòng lặp cảm thọ ái chấp thủ được nhìn thấy rõ và không còn bị tiếp sức, sự an ổn tự nhiên xuất hiện. Tuy nhiên, Đức Phật cũng nhấn mạnh rằng sự chấm dứt khổ không xảy ra một cách ngẫu nhiên. Nó cần một con đường cụ thể, một phương pháp thực hành rõ ràng. Nếu chỉ hiểu rằng khổ có thể chấm dứt mà không biết làm thế nào, con người rất dễ rơi vào hy vọng mơ hồ hoặc hiểu lầm về buông bỏ. Chính vì vậy, diệu đề thứ 4 được trình bày như sự hoàn tất của toàn bộ tiến trình. Đó là con đường dẫn đến diệt, con đường chuyển hóa từng bước thân và tâm, để ái dần được đoạn trừ và khổ thực sự chấm dứt. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào đạo con đường Đức Phật chỉ ra để dẫn đến sự chấm dứt khổ, thường được gọi là bát chánh đạo, nhằm thấy rằng giải thoát không phải là một ý niệm mà là một con đường sống, có thể thực hành trong đời sống này. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.